Ồ, cái công viên này đã thiệt. Ừ. Trời ơi, cái đồi này mà tuyết là đi lên trên đây tụt xuống là đã lắm nha. Trời ơi, cái chỗ này phải quay lại mùa đông mới được. Đã thiệt. Kỳ này là em có chỗ chơi tuyết mới rồi nha anh. Cái công viên này chơi cũng vui lắm nè. Cái này hay quá hả? Ô, cái con gấu này đẹp quá hả? Ô, con này con gì vậy? Con gấu đúng không? Rồi cái chỗ chơi này em còn thích, nó không chỉ là mấy đứa nhỏ. Đây đây có một con gấu nữa nè. Giùm đâu vậy hả? Rồi, bên đó là bờ hồ.